Xin chào các bạn, mình là ông Chuyên. Này mình sửa một chiếc UPS cổ cuốn. Đây loại UPS không có vi điều khiển mà sử dụng LE 556 và các con IC nguồn để biến đổi từ ắc quy lên 220V. Con này mình nhận trong tình trạng là đã bị sửa chữa. Con CD407 đây bị mất này. Dàn cầu H 220V đầu ra cũng bị tháo ra này. Một số linh kiện ở đây bị bong nhé. Đơn giản như cái rắc sạc ắc quy đây này. Về nguyên lý của nó thì điện áp từ ắc quy 24 đến 30V đầu vào qua cái rắc này thì sẽ được cụm cầu H cụm MOSFET ở đây nâng áp lên 300V trên con tụ to này nhé. 6 con công suất chỗ này dao động qua biến áp xung sẽ thu được 300V đây, được chỉnh lưu vào nhờ dàn cầu đốt ở đây nhé, thu được 300V. 300V sẽ được dàn cầu H đóng mở tạo ra điện áp 220V xoay chiều và điện áp xoay chiều đưa đến đầu ra. Nếu ta cắm điện 220V thì cái mạch này nó nhận biết cắm điện 220V thì nó sẽ đóng relay để điện áp 200V đầu vào cấp luôn ra đầu ra luôn. Chỗ này là cụm diode và một con là LM337 để sạc ắc quy. Đây đầu vào 12V AC này nhận biết cắm điện 220V đầu vào. Cụm này điều khiển còi quạt. Để nâng áp từ ắc quy lên 220V thì nó sử dụng con K3525. Mình nói lúc đầu chỗ này là con LE556 nó sẽ tạo ra 100Hz. Cấp qua con CD4013 nó sẽ tạo ra 50Hz để kích vào dàn cầu H. Đây là con LM324 là bộ so sánh khối đại thuật toán chính của cái mạch này. Sẽ điều khiển trạng thái của cái mạch này làm việc. Con này nó chỉ là con phụ thôi, quan trọng con này phải làm việc được trước nhé. Con này là con làm việc trước thì cái mạch này mới làm việc này. Để sửa này thì đầu tiên mình sẽ tháo dàn cầu H ra nhé. Sau mình sẽ cấp điện là 24V ở đây để kiểm tra xem có kích được 300V trên con tụ to này không. Đây là 4 con MOSFET công suất mình tháo ra thì chết mất 3 con rồi. Mình đo để thang thông mạch này, đo G với chân còn lại. Đây là 4 con MOSFET công suất mình tháo ra thì mình đo nó chết mất 3 con rồi. Đồng hồ thang thông mạch nhé. Chết một con này, chết 2 con này, con này chưa chết này, con thứ 3 chết nhỏ này, ba con này chết nhé. Con sống này sẽ chuyển về thang 10K mình đo lại này. Con thứ tư này mình tưởng sống hay chết này, mình đo chân G và nó không thông nhá. Nhưng mình đo sang D với S vậy thông này, DS thông này, kích dẫn thì DS và các hàng thông. Chết cả 4 con nhé. Đây là sơ đồ phần nguyên lý kích cầu H ra 220V xoay chiều từ 300V xoay chiều đây qua 4 con MOSFET. Thì các con MOSFET bị chết nó là con IRFP460 500V 20A. Mình sẽ thay bằng con 24L60C3 600V 24,3A. Điện áp VGS cứ thì bằng nhau, cộng trừ 20V. Để kích được ấy thì nó lấy từ con LE556 nó tạo ra 100Hz. Tạo ra 100Hz thì nó đưa vào con Q12 và Q13, Q13, Q12 kích vào con CD4013 có hai con flip flop. Ta sẽ thu được xung 50Hz ở đây nhé. Hai chuỗi xung 50Hz để kích vào hai con cầu H này. Chết ở đây thì mình sẽ để lát nữa mình kiểm tra cái cụm này nhé. Bây giờ phải làm cho nó có 300V đây đã. Đây là sơ đồ phần nguồn cấp trước của nó. Từ điện áp AC 30V xoay chiều qua cầu H thì qua cụm LM37 để sạc ắc quy ấy. Thì cụm này mình sẽ kiểm tra sau. Còn đây là điện áp từ ắc quy này. Ắc quy qua công tắc bật nguồn thì nó sẽ cấp cho con tip 41C. Tip 41C được tạo thành một bộ nguồn hạ áp tiên tính thì ta sẽ thu được 11,8V đầu ra đây. 11,8V thì sẽ cấp cho còn một con quy này để mở cấp ra cho cụm cầu H và cụm tăng áp nhé, cấp nguồn cho con K3525 và cụm tăng áp và cụm cầu H đấy. Tiếp theo là cấp qua 7805 tạo ra 5V để cấp cho con M34 làm việc. Thì cái cụm này nó phải làm việc thì mới có điện áp cho cụm tăng áp làm việc nhé. Bây giờ mình sẽ đo các điện áp này. Mình câu một cái bóng đèn vào hai chân con tụ 300V ấy. Mình cấp nguồn 2A vào nhé.
Mạch tít phát là làm việc rồi. Đây là điện áp 25V mình cấp vào này. Đây điện áp ra của con tip 41C này. Ta thu được 12V này. Thì qua một chan ở đây này, nó sẽ cấp cho con K355/8 làm việc. Ta sẽ thu được tầm 11,7V. Đây vẫn 12V này. K325 ở góc bên này làm việc này. Chân 16 con K355 sẽ có 5V. Ở chỗ này có một con 78L05 tạo ra 5V cho con LM324 đây làm việc. Tặng con 5V rồi. Ở đây là điện áp cấp cho cụm có H nhé. 12V cấp cho cụm có H, có 12V. Nó sẽ cấp qua con diode này lên trên này. Qua một con diode sụt 0,4V. Rồi. Ta có 11,6V rồi. Còn đây là 300V trên con tụ đầu, con tụ 300V đầu ra này. Ta có 282V, như vậy đạt yêu cầu. Như vậy là nó đã kích từ điện áp ắc quy kích lên 300V ok. Bây giờ sẽ sửa đến phần cụm có H thì đang thiếu con CD4013. Thì bây giờ mình sẽ đo cái xung từ con RE556 tạo ra 100Hz cấp cho CD4013. Chân 9 của con RE556 nhé. Ao 9 này. Chân 9 mình sẽ đo chẳng có 100Hz thôi. Này các bạn nhìn trên máy hiện sóng của mình có 97Hz. Vậy là tốt rồi. Bây giờ mình sẽ hàn con CD4013 vào. Mình vừa hàn con CD4013 vào nhé. Mình đo điện áp cấp cho con C này làm việc này. Điện áp cấp nó là chân 14 này. Đây có điện áp một chiều là tầm gần 12V này. Xung ra của đó. Xung ra có 48Hz rồi, một chân này. Chân thứ hai của nó 48Hz này. Mình sẽ đo chân G của cụm có H nhé. Xem có 48Hz không nhé. Con thứ nhất có 48Hz. Rồi con thứ nhất có này. Con thứ hai có này, 48Hz đẹp nhé. Con thứ ba này, mất xung này, bạn để ý nhé, con thứ ba mất xung này. Con thứ tư này, có 48Hz này. Đang mất xung ở con MOSFET số 3 nhé. Theo thứ tự trên mạch ấy thì cụm cầu H mình đánh dấu từ chiều này sang chiều này là 1 2 3 4. Thì ăn vào trên mạch nó sẽ là 1 2 3 4 đây nhé. Thì cái con số 3 này đang bị mất này. Đang bị mất thì xung từ chân 13 ra có này. Thì sẽ kiểm tra con Q14, con Zener 12 nhé. Diode này khó chết và điện trở này khó chết này, con Zener và con Q này. Kiểm tra con Zener thì mình sẽ để thang 10K nhé. Đo theo chiều ngược nó xem có bị lên kim không. Chết Zener rồi nhé. Chiều xuôi thì nó chắc chắn lên kim rồi. Chiều xuôi chiều ngược như nhau. Con chan mình tháo ra là con 13001 vẫn sống nhé. Đây chỉ bị lỗi Zener thôi. Sau khi mình thay Zener mình sẽ kiểm tra lại này. Xung kích ở chân 3 có xung nhá. Đây từ 1 này, 2 này, 3 này, 4 này. 4 xung đẹp nhá. 4 xung đẹp rồi thì mình sẽ hàn MOSFET vào. Mình có một dàn con MOSFET là 24L60 đây, sẽ hàn vào kiểm tra. Sau khi kiểm tra đầu ra có thì sẽ kiểm tra cụm xã quy và mạch nhận biết 220V cắm vào. Mình vừa lắp một dàn MOSFET có H vào nhé. Mình bật cấp nguồn tiếp này. Có hai bóng đèn nhé. Bóng đèn này là biểu thị có 300V này. Bóng đèn này biểu thị là có 220V đầu ra. Kiểm tra này điện áp ra bằng đồng hồ. -226V 48Hz nhé.
Vậy là ok. Bây giờ sẽ kiểm tra cái cụm sạc ắc quy. Như mình nói lúc đầu, cụm sạc ắc quy bị long linh kiện đây này, long cái chân này nhé. Hàn lại thôi. Mình cấp 30V DC vào đây nhé, thay cho AC cũng được. 30V DC thì với AC qua cầu đốt thì đều như nhau thôi. Đây cái bóng đèn này 300V này, mình cấp 30V 2A này. Rồi, nó đã làm việc ổn định. Trong thời gian quá độ của cụm tăng áp nó không đủ dòng thì nó sẽ bị nhấp nháy bóng đèn nhé. Khi nó ổn định thì nó sẽ hết nhấp nháy. Như vậy là cụm sạc ắc quy đã làm việc. Bây giờ mình sẽ kiểm tra cái chuyển mạch dưa le này. Mình lại dùng bộ cấp nguồn to, mình cấp vào dây ắc quy nhá, thì nó sẽ kích lên 300V trên bóng đèn này. Còn bây giờ mình sẽ dùng bộ cấp nguồn nhỏ nữa, mình cấp 12V vào cụm nhận biết AC nhé, thì nó sẽ đóng dưa le và nó sẽ ngắt cái phần tăng áp, thì sẽ mất 300V ở đây. Rồi các bạn nghe tiếng tạch dưa le không? Như vậy là cái mạch này đã làm việc nhé, ngắt cụm tăng áp và đóng dưa le. Thì khi này điện áp 220V đầu vào sẽ lao trực tiếp ra đầu ra, cụm tăng áp sẽ dừng làm việc, có hát dừng làm việc. Như vậy mình đã sửa xong. Video mình đây kết thúc. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.